Xin chào các bạn. Hôm nay thì mình sẽ làm một cái trả lời một cái câu hỏi của một bạn hỏi là anh ơi, ví dụ em có M0 thì làm sao có thể đếm được thời gian on của M0 không vậy anh? Vậy thì để trả lời câu hỏi của bạn thì hôm nay mình hướng dẫn cho các bạn một cái phương pháp mà để đếm thời gian trong dòng BC FX của Mitsu ha. Thì hôm nay mình sẽ lấy con BC thật và mình chạy luôn chứ không phải là BC ảo, để cho kiểm tra là cho nó chính xác nhất ha. Rồi đầu tiên thì mình sẽ giới thiệu cái lệnh đó, là mình sẽ dùng cái lệnh how hay là dhow. Dhow là 32 bit thôi. Thì lệnh how á, thì trong cái cấu trúc của lệnh how á, nó gồm 3 yếu tố. Đây thì mình lấy ví dụ luôn đi cho nhanh ha, cho dễ hiểu hơn. Ví dụ như x0, x0 này được kích lên thì cái lệnh này sẽ được thực thi, sẽ được tính. Thì ví dụ như bạn muốn tính M0 thì mình sẽ dùng M0, M0 ở đây mình kích. Rồi ở trong đây nó có cái biến S. S là cái thời gian, giống như cái count á, mình đếm. Ví dụ bạn đề ví dụ 1000 thì nó đơn vị nó tính bằng giờ nha, đơn vị của này là giờ. Ví dụ bạn đỡ là 1000 giờ thì k 1000 từ đây, và cái D1 tức là ví dụ như D200 ở đây thì có nghĩa là nó sẽ lưu là D200 là cái data là giờ ở D200, và D cộng 1 này tức là 201 nó sẽ lưu vào giá trị là giây nha, đơn vị là giây, nhưng mà cái giá trị là nhỏ hơn giờ, có nghĩa là phút và giây thì nó sẽ cộng lại là ở đây. Và nếu mà nó đủ là khi nào mà cái D1 cộng 1 này nó nhảy đủ 3600 giây á, thì nó nhảy qua thì nó sẽ tăng lên 1 giờ đây, và nó tự reset D01 này bằng 0. Và cuối cùng là cái D2. D2 này sẽ là cái ngõ ra. Ví dụ như người ta đỡ cái ngõ ra Y5 này, thì ví dụ như ở câu lệnh này thì khi nào mà D200 này đã đủ 300 giờ thì Y5 này sẽ on ha. Thì bây giờ mình sẽ mở một cái dự án mới lên, mình tạo mình mở nguồn của PC ha. Rồi mình tạo một cái dự án của BC FX 3U. Rồi mình viết tương tự như vậy thì mình viết là LD. Ví dụ như ở đây mình viết như thế này này, mình viết một cái lệnh là mở điện lên là BC nó sẽ chớp tất cả các gọi ra ha. Mình viết một lệnh là LDM8000 này, LDM8013 LDB đi, M8013 là xung 1 giây á, ALT M1 đây ha, M10 đây ha, M1 đây. Rồi chính LDM1 nó out, mình cho nó chậm hơn ha. Demo H FFFF 4F vào Y0 K8 Y0 ha. Rồi LDI M1 demo K0 vào D, K hay là H cũng được ha, H0 vào K8 Y0. Rồi bây giờ mình test thử cái phần mềm này là giống như là con PC này đang chạy bình thường ha. Tất nhiên là cái chế độ bình thường làm việc của con PC này là liên tục nó mở ngõ ra và nó tách ngõ ra.
Đó, các bạn thấy là nó mở tách càng ra. Còn một cái nữa máy mà mình lừa quá mình không biết nữa ha. Ví dụ như muốn tất cả camera ra thì mình có thể chèn thêm ở đây này, chèn thêm đây là thêm nữa ha. Nó chỉ cần là mu thôi, mu HFF vào K4i2 thôi là được. I mấy nè, I2 I20 nhé, và mu H0 K4i2 I20 rồi. Như vậy là nó sẽ chép đủ hết, nó sẽ chép tất cả ra luôn. Rồi bây giờ nếu mà mình muốn, ở đây mình muốn áp dụng cái lệnh mà tính thời gian đây để mà làm một cái công việc gì đó ha. Thì ví dụ như mình đợi là LM0 này, M0 on này, thì sẽ là how này, lên how. Rồi ví dụ như mình đỡ thời gian là 1 giờ đi, K1 vào D200, và cái biến ở ra thì ví dụ mình có thể để M10 cũng được đó. Thôi đỡ M2 đi ha, M2. Rồi các bạn thì xem ở đây này, mình sẽ online vào xem cái D201. D200 thì các bạn thấy D200 và 201 nó chưa có nhảy cái gì hết. Cái này là do cái chương trình nó đang lưu trong bộ nhớ cũ nha. D200 thôi thì nó đang là bằng 0, D201 cũng bằng 0. Bây giờ giả sử mình kích cái M0 này lên này, rồi các bạn thấy nó không nhảy gì ở đây ha, nhưng mà các bạn thấy không, 6 giây, 7 giây này, 8 giây này, 9 giây này đó, thì nó sẽ đủ bao nhiêu đây thì nó sẽ kích. Bây giờ giả sử mình sẽ nhập, thay vì mình ngồi đây mình đếm lâu quá, mình có thể nhập vô D200 luôn. D200 mình cho nó lên bằng 1 đi, thì điều gì sẽ xảy ra, tức là 1 cộng với 31 giây nữa nè thì nó sẽ lớn hơn, thì lúc này M2 sẽ on lên. Vậy thì các bạn mình có thể dùng cái M2 để mà tắt không cho nó on off chỗ này nè, LDI M2, vậy là xong đó. Vậy thì cái này nó sẽ bằng 0 rồi. Khi mình tắt xuống nó vẫn lưu đây nha, nó vẫn lưu cái giá trị này. Khi nào mà M0 on lên lại nè, nó sẽ tính tiếp đó. Đây là cái mà đấy. Rồi ví dụ như mình muốn xóa thì chỉ cần cho nó bằng 0 thì nó xóa đi thì 12 lại on lại. Và D200 nếu mà bằng 2, nếu như mình lớn hơn cái giá trị mà K1 này thì nó sẽ mở M2 ra đó. Như vậy là nó sẽ dừng lại ha. Mặc dù nó mở, nó tác động cái biến ở ra rồi nhưng mà nó vẫn tính tiếp nha đó. Cái đó còn các bạn ứng dụng để làm cái gì thì sẽ sử dụng đó để làm. Thì thường mình dùng để giám sát hay là dùng để tính tuổi thọ một con máy hay gì đó. Nhưng mà hôm nay mình chia sẻ cái kiến thức này cho các bạn, nhưng mà mình mong muốn là không ai là áp dụng vào ý đồ xấu, là dùng đỡ khóa những chương trình của khi các bạn làm máy cho người ta, hay là viết chương trình code cho người ta mà khóa chương trình rồi đỡ mà ép bên chủ đầu tư phải, bên người thuê mình biết phải phụ thuộc vào mình, thì cái đấy mình không khuyến cáo các bạn làm như vậy, thì cái đó là vô đạo đức lắm. Cho nên là mình cũng không muốn các bạn làm những cái chuyện sử dụng kiến thức này đó là những chuyện không tốt. Rồi rất mong các bạn nếu thấy hay thì hãy like và share giúp mình nhé.
Xin chào và hẹn gặp lại.